lại nói chuyện hơn. Xin chào, có ai nói chuyện với mình không? Xin chào anh Tú, anh add Facebook em ra luôn nha. Cảm ơn anh. Xin chào anh Nghĩa. Mọi người add Facebook em nha. Đây là Vân ạ. Xin chào anh Hải Nguyên nha. Xin chào anh Thanh Tú. Xin chào bạn Nam. Cảm ơn anh Nam. Nốt rồi ạ. Mọi người add Facebook em nha, tại vì là để nói chuyện cho nó dễ. Xin chào anh Nam. Hello. Xin chào anh Như Vũ. Có ai hỏi đâu mà em nói ạ. Ai hỏi thì em mới trả lời ạ. Xin chào bạn Nguyễn Lý. Xin chào. Em xin tự tên là Vân ạ. Không. Ế vẫn ế. Dạ được, anh nói anh hỏi đi thì em sẽ trả lời ạ. Chào anh Minh Tân. Mọi người add Facebook em ơi nha, để em nói chuyện mọi người. Xin chào anh Trang. Xin chào. Xin chào. Dạ. Dạ. Cảm ơn anh Trương Dương. Xin chào anh Thế Phụng. Em sống ở Sài Gòn ạ. Còn độc thân anh Lý ơi. Tại em ở Bình Thạnh ạ. Chào anh Việt Kim. Chào anh Hùng Ly. Chào bạn Nga nha. Chào anh Thanh Tú Nguyễn. Dạ, cảm ơn anh Tân. Chào anh Mười. Không, em không làm công nhân ạ. Em ở Bình Thạnh ạ. Chào anh Bảo Nông. Em ở ngoài Bắc ạ. Mình nhân viên thôi.
em nó át lên chuyện mọi người. Chào anh Cường ạ. Chào anh Thanh. Chào anh Hiền ạ. Một lát nữa thì mọi người phải add Facebook em thì em mới add được mọi người ạ. Dạ em ở Ung Văn Khiêm ạ. Nhân viên văn phòng anh ơi, anh mời em làm nhân viên văn phòng ạ. Em ở Giảng Võ Ba Đình ạ. Chào anh Đơn. Chào anh Hùng Nguyên. Xin chào anh Lâm Hảo nha. Em chưa có người yêu ạ. Ế rồi ạ. Xin chào anh Sam. Chào anh Thái. Chào anh Hằng. Em không biết mọi người add Facebook em nha. Dạ vâng, tí nữa thì em sẽ add hết ạ. Cảm ơn anh Thanh Tú ạ. Vâng. Dạ em ế á. Em nói thật đấy ạ. Có ai muốn làm ai quen em không? Tại vì em chưa có bạn trai nè. Cảm ơn anh Kenny. Em chào anh. Nhà em ở Bình Thạnh ạ. Có ai muốn nói chuyện với em thì add Facebook nha. Lát thì em sẽ add sốt hết ạ. Em sẽ được chấp nhận các bạn hết ạ. Nhưng chưa chồng nữa. Cảm ơn Long Nguyễn. Chào anh Thái. Để, em không có trang điểm nên là mắt nó hơi sưng tí. Em chưa có chồng đâu anh Sơn. Chào anh Phúc. Xin chào anh Thạch Thảo, chào anh Võ Thuận. Chào anh Đông Trạch Mao Trạch Đông. Chào anh Lý. Chào anh Khang. Chào anh Kiên ạ. Chào anh Phúc. Chào anh Thái. Chào anh Thuận. Chào anh Nick Tình Trong Mơ. Em chưa anh ơi. Em chưa ăn cơm đâu. Đang đói quá, có ai mua cho cái ổ bánh mì không? Đói quá à. Chào anh Hoạt. Cảm ơn anh Linh khen em xinh nha. Em ăn ảnh thôi. Em ở Bình Thạnh. Chào anh Lộc. Chào anh Minh. Cảm ơn anh Lý. Tinh Văn.
quên chưa? Áp túc em nha. Cảm ơn anh Hoạt. Không, em không thả thính đâu anh. Em thật mà. Em ở Sài Gòn anh Thái ạ. Không nghe thấy gì hả anh? Cảm ơn anh Hương Nguyễn nhé. Đây là nhân viên phòng anh ạ. Em chưa ăn ạ. Bài cho nó vui nhé. Chào anh Dũng. Chuyện tình xưa phai dấu từ một bữa chiều, thật buồn mới sáng theo nhau. Sáng theo sáng theo. Đúng rồi, em quên hỏi bác anh Hoạt ạ. Trinh nhóc, cảm ơn chị Trinh nha. Ngoài Hà Nội anh. Không ai hỏi gì để em ao nha, chả để ai hỏi gì em cả.